tuần qua, lãnh đạo nhiều nước lên tiếng trước những hành động trái phép của Trung Quốc trên Biển Đông. Trong khi đó, nước này vẫn tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động thử nghiệm khoa học quân sự trên khu vực Biển Đông nhằm tạo ưu thế trên thực địa. Sau đây là nội dung chi tiết. Tại cuộc điện đàm trực tuyến ngày 27 tháng 9, Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa và người đồng cấp Malaysia Hishammuddin Hussein, hai bên nhất trí tăng cường thông tin và giải quyết thích đáng các bất đồng trong vấn đề Biển Đông, cùng bảo đảm hòa bình và ổn định ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Cùng ngày 27 tháng 9, tại buổi trao đổi trực tuyến với Chủ tịch Chính hiệp Trung Quốc Uông Dương, Chủ tịch Hội đồng Hiệp thương Nhân dân Indonesia Bambang Suatio nhấn mạnh, việc Trung Quốc không tuân thủ UNCLOS 1982 đã gây căng thẳng với Indonesia trên biển Natuna, cũng như với Malaysia, Philippines và Việt Nam trong vùng biển của các nước này. Indonesia kêu gọi các bên tôn trọng luật pháp quốc tế, đặc biệt là UNCLOS 1982, đồng thời hy vọng Trung Quốc sẽ thực hiện cam kết ưu tiên đối thoại trong giải quyết vấn đề Biển Đông. Trong một diễn biến liên quan, một số nguồn tin cho rằng tàu khảo sát HD-10 và 02, tàu hải cảnh Trung Quốc xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế khu vực phía bắc quần đảo Natuna của Indonesia nhằm tiếp cận một điểm thăm dò khí đốt tiềm năng trong hơn 3 tuần và rời đi vào ngày 29 tháng 9. Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Indonesia Teuku Faizasyah không xác nhận cũng như không phủ nhận việc hai nước đã trao đổi về các hoạt động này, song khẳng định điều quan trọng đối với Indonesia là việc thăm dò dầu khí không bị cản trở. Ngày 30 tháng 9, Bộ trưởng Ngoại giao Philippines Teodoro Locsin cho biết Bộ Ngoại giao nước này đã gửi 3 công hàm tới Trung Quốc để phản đối các hành động trái phép của Bắc Kinh ở Biển Đông. Cụ thể là phản đối Trung Quốc dùng radar một cách bất hợp pháp nhằm vào các cuộc tuần tra trên biển của Philippines, liên tục hạn chế ngư dân Philippines đánh bắt hợp pháp ở bãi cạn Scarborough, hiện diện liên tục tại đá Khúc Giác thuộc quần đảo Trường Sa. Phát biểu tại cuộc họp báo ngày 1 tháng 10, nhà phát ngôn Lầu Năm Góc John Kirby cho rằng những hành động hung hăng của Trung Quốc ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương là chủ đề thảo luận thường xuyên của Mỹ với các đối tác và đồng minh, trong đó có nhóm Bộ Tứ. Ngày 1 tháng 10, trong cuộc gặp với đại sứ Australia tại Campuchia Pablo Kang, Phó Thủ tướng Campuchia Hồ Nam Hồng đã bày tỏ hy vọng ASEAN và Trung Quốc sẽ sớm đạt được COC nhằm tránh xảy ra xung đột trên vùng biển này. Liên quan đến vấn đề này, đại sứ Pablo Kang kêu gọi tất cả các bên có tranh chấp phải giải quyết theo quy định phù hợp với luật pháp quốc tế, đặc biệt là UNCLOS 1982. Trong một tuyên bố ngày 2 tháng 10, ông Jeffrey Kitigan, Phó Thủ hiến bang Sabah, Malaysia, kêu gọi chính phủ nước này gửi các phản đối ngoại giao tới Trung Quốc và Liên Hợp Quốc để phản đối các hoạt động quân sự của Trung Quốc ở Biển Đông. Trong bối cảnh gần đây gia tăng các vụ việc tàu Trung Quốc xâm phạm vào vùng biển của Malaysia, thể hiện sự thiếu tôn trọng của nước này đối với các quốc gia láng giềng. Trên thực địa, ngày 24 tháng 9, Mỹ đã triển khai nhóm tác chiến tàu sân bay USS Ronald Reagan tới Biển Đông lần thứ 2 trong năm nay. Theo Hải quân Mỹ, nhóm tác chiến tàu sân bay sẽ tiến hành các hoạt động bay, diễn tập tấn công hàng hải, chống tàu ngầm và huấn luyện chiến thuật ở Biển Đông. Theo tờ Thời báo Hoàn Cầu, từ ngày 28 tháng 9 đến ngày 3 tháng 10, Trung Quốc cho ra mắt máy bay không người lái CH-6 tại Triển lãm Hàng không và Vũ trụ Quốc tế Trung Quốc năm 2021 tại thành phố Chu Hải, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Các chuyên gia cho rằng máy bay này với thời gian hoạt động liên tục đến 20 giờ có thể làm gia tăng đáng kể khả năng tấn công của Trung Quốc, đặc biệt là ở Biển Đông. Trang Benam News ngày 28 tháng 9 dẫn nguồn tin từ truyền thông Trung Quốc cho biết, Đại học Bách khoa Tây Bắc Trung Quốc đã liên kết với quân đội nước này hoàn thành cuộc thử nghiệm trên biển đầu tiên đối với một robot có hình dáng và hoạt động giống như một con cá đuối ở khu vực quần đảo Hoàng Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam, bị Trung Quốc chiếm đóng trái phép. Nhóm nghiên cứu khẳng định thiết bị này sẽ đóng một vai trò quan trọng trong việc bảo vệ môi trường biển. Song các chuyên gia cảnh báo thiết bị này cũng có thể sử dụng cho các mục đích quân sự. Sáng ngày 1 tháng 10, tàu HMS Richmond của Hải quân Hoàng gia Anh đã cập cảng quốc tế Cam Ranh, Khánh Hòa, bắt đầu chuyến thăm và chuỗi các hoạt động hợp tác song phương kéo dài 4 ngày tại Việt Nam. Thông cáo của Đại sứ quán Anh cho biết, sự hiện diện của tàu hải quân HMS Richmond nhấn mạnh cam kết của Vương quốc Anh đối với khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, với trọng tâm là quan hệ đối tác với Việt Nam. Nhân chuyến thăm, lực lượng hải quân hai nước sẽ tiến hành diễn tập đội hình chung vào ngày 4 tháng 10 tới. Một số tin nổi bật trong nước tuần qua. Tại cuộc gặp với Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chiều ngày 30 tháng 9 liên quan vấn đề Biển Đông, Đại sứ Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Iceland tại Việt Nam Gareth Wood đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc bảo đảm tự do hàng hải, hàng không, an ninh và hòa bình tại Biển Đông, giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở tuân thủ luật pháp quốc tế, đặc biệt là UNCLOS 1982. Tại cuộc hội đàm ngày 28 tháng 9,
Nhân chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn và Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov nhất trí đẩy nhanh các dự án hợp tác trọng điểm trên các lĩnh vực năng lượng và dầu khí, nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đề cao và tuân thủ nghiêm túc luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS 1982 đối với hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại khu vực, nhất trí rằng cần giải quyết hòa bình mọi tranh chấp ở Biển Đông trên cơ sở các nguyên tắc cơ bản của Hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế, đặc biệt là UNCLOS 1982